Muốn làm những điều khó, Anh thích làm những hình nó phức tạp, nó thể hiện được trình độ của mình. muốn thử những thứ mới mẻ Anh ấp ủ để tìm ra một cái gì đó thật sự táo bạo. là những gì mà hai nhân vật trong tập này diễn tả khi rẽ ngang mở lối đi quả cảm để được tự do sáng tạo theo cách riêng của mình. Nó là một cái tổng hòa của rất là nhiều những cái mảng nghệ thuật khác nhau. Một người á thì làm em đau, còn một người làm em say. Hai người cùng chung một tinh thần dám thử nghiệm. Hãy cùng quả cảm đến thăm không gian của hai nhân vật này nha. Hello mọi người, xin mời mọi người vào. Xin chào mọi người, tụi mình là Tatunita Studio và mình là An. Ai cũng từng chán làm văn phòng rồi mơ về quê nuôi cá và trồng thêm rau. Nhưng mà anh An đến từ Tatunista lại nuôi một giấc mơ độc lạ hơn. Ngày xưa lúc mà anh còn làm ở một cái agency quảng cáo á, cái công việc nó bị mông lung á. Trong cái lúc đó thì anh cũng có thử học và nghiên cứu về xăm ở trên YouTube. Anh quyết định là anh chuyển ra hẳn anh làm xăm luôn, và anh cũng chưa có cái suy nghĩ là mình sẽ mở cái studio xăm nó như bây giờ, tức là mọi thứ nó đến nó đều tự nhiên cả. Nghề xăm nói ở Việt Nam thôi thì nó đang thay đổi theo hướng rất là tích cực, tức là nó đã tiếp cận được với nhiều đối tượng, đó là khán giả cũng đúng. Ngày xưa thì những cái bậc phụ huynh họ có nhìn rất là ác cảm về hình xăm, thì ở thời điểm hiện tại thì anh khá là vui khi thấy là thỉnh thoảng có những bạn khách họ dắt theo phụ huynh của mình đến xăm luôn, xăm cả gia đình luôn. Anh đã tự dành cho mình một phòng làm việc mà bao quanh bởi những món đồ mình yêu thích. Những cái món đồ ở đây á, hầu hết là đồ của khách xăm họ tặng cho tụi anh, với lại có những cái món mà họ để quên thì tụi anh giữ lại luôn. Anh nghĩ là anh thích nhất là bức này với lại cái bức to ở đây nè, ở phòng khách nè. Đó, anh thích nhất là vì tranh này anh đặt riêng của hai anh họa sĩ khá là nổi tiếng ở Việt Nam. Hai bức nó đều có nội dung giống nhau là phụ nữ và cái nón phi hành gia. Anh rất là thích hai cái đề tài này. Với anh, phụ nữ với lại vũ trụ nó vô cùng khó hiểu. Trước khi làm em đau, chắc ảnh đã phải khổ luyện nhiều lắm hả ta? Anh học cũng tương đối nhanh, tầm 1 năm vài tháng. Bản thân của anh là họa sĩ rồi, thì anh chỉ học về cái cách sử dụng công cụ thôi. Anh chuyển từ cái cây bút vẽ truyền thống sang cái máy xăm vẽ trên cái chất liệu khác là da người. Anh thích làm những hình nó phức tạp, tức là nó cho người ta thấy được cái kỹ năng của mình nó ở mức nào, thì anh nghĩ là nghệ sĩ nào họ cũng thích được khoe khoang cái tài năng của mình. Nghề xăm này giúp cho anh An tiếp cận được với những đề bài sáng tạo bất ngờ, đầy tính cá nhân, để anh có thể kể những câu chuyện qua nét mực của mình một cách tự nhiên nhất. Có một cái hình ở trong cái dự án trước đây anh làm, nó là xăm tiếng Việt đi: con ăn cơm chưa. Khi mà anh đọc cái nội dung anh cũng không biết, cho tới khi bạn kể cái câu chuyện đó là cái lời nhắn cuối cùng mà của bố bạn nó dành cho bạn. Mà bạn đó lúc đó cũng khoảng 10 giờ đêm rồi, thì bạn nó cảm thấy là mình nhớ ba quá, và bạn nó không có kiềm chế được cái nỗi nhớ đó, nên bút anh xăm ngay lúc đó. Mà thực ra thì 10 giờ đêm anh cũng đâu có làm đâu. Khi mà anh nghe câu chuyện đó thì anh rất là cảm động và anh chọn anh xăm. Nó cũng là cái bước đệm để anh làm cái dự án xăm tiếng Việt đi. Cái bước anh thích nhất là sau khi xem lại cái hình xăm của mình vừa hoàn thành, là cái bước mà anh lao hình xăm cho khách và anh soi lại những cái chi tiết của anh làm. Cái bước đó là cái bước mà anh cảm thấy mình tự luyến nhất, tự yêu bản thân mình nhất, vì mình hài lòng với những gì mình làm ra. Anh ấp ủ cũng tầm 6-7 năm rồi. Anh nghĩ cái thời điểm vừa rồi là thời điểm mà thích hợp nhất để anh hoàn thành cái giấc mơ của mình. Anh gọi là giấc mơ luôn, tại vì anh rất là thích có một cái cảm giác là mình cưỡi xe máy mình đi khắp nơi ở Việt Nam này. Ngày xưa anh chưa có làm á, anh cứ chần chừ là tại vì anh cũng khá là sợ. Cuối cùng anh cũng chọn đi. Trong cái chuyến đi đó thì anh rất là vui vì có những bạn họ theo dõi anh ở trên Instagram thì họ gửi tin nhắn là cái chuyến đi của anh nó thú vị và nó truyền được một cái cảm hứng khá là tích cực cho những cái bạn đó, thì nó cũng là một cái động lực để anh hoàn thành cái chuyến đi của mình. Sau cái chuyến đi thì anh nghĩ là nếu mà chúng ta muốn làm một cái gì đó thì nên dành hết cái tâm trí cho cái chuyện đó để cố gắng hoàn thành được cái điều mong muốn của mình. Cái chuyến đi đó anh đặt tên là cứ làm đi, thì mình cứ làm đi. Đó là câu chuyện ngã rẽ thợ xăm đầy vô tư của anh An.
Nhân vật thứ hai của chúng ta là một nhà thiết kế nội thất giàu kinh nghiệm. Và anh dùng những kiến thức đó để thử nghiệm với những điều hoàn toàn mới. Nhân vật thứ hai thì ấp ủ một không gian cho riêng mình khi nhìn thấy căn nhà anh từng đi qua thời thơ ấu. Mời tụi em tới quán của anh. Anh tên là Duy, anh làm công việc về thiết kế nội thất cũng 10 năm rồi. Anh làm chuyên về mảng F&B, bar, club và các nhà hàng. Quán anh có tên là Apple The Carry. Hiện tại thì nó đang ở số 12 Phan Liêm, phường Đa Cao, quận Nhất. Là một nhà thiết kế nội thất giàu kinh nghiệm, nhưng anh chọn một cách thiết kế hoàn toàn ngẫu hứng cho quán của mình. Và theo anh, quy trình này rất tình cảm. Anh rất là thích những cái gì đó thuộc về cái hoài niệm, cho nên là khi mà anh nhìn cái ngôi nhà này thì anh luôn luôn có một cái cảm xúc rất là sâu, và anh muốn lấy ngôi nhà này để mà anh làm những cái mà anh ấp ủ và anh phát triển nó một cách rất là tự nhiên, và nó có chút gì đó của cái sự ngẫu hứng ở trong đó. Thì anh nghĩ như vậy nó sẽ mang được cái tình cảm nó nhiều hơn. Để nói về cái không gian này thì nó rất là nhiều, cho nên là anh có thể chia sẻ với tụi em 3 cái thứ mà anh thích nhất ở đây. Đầu tiên là cái phần gạch nền này, nó sẽ có những cái bề mặt của nó rất là tự nhiên, những cái viên đậm nhạt khác nhau. Thì thông thường khi mà bước vào cái nhà này á, tụi anh hoàn toàn có thể thay đổi cái gạch này giống như vậy nhưng mà là mới. Tuy nhiên là tụi anh muốn giữ lại những cái giá trị lâu năm của nó. Rồi tụi anh phải gỡ từng viên ra và đi tất cả những cái đường ống ở dưới này. Sau đó tụi anh lắp cái sàn này lại, và tụi em nhìn thấy là nó có rất là nhiều những cái texture đậm nhạt khác nhau, và anh nghĩ là nó cho người ta cảm giác đúng như là trước đây nó như thế nào thì bây giờ mình giữ nó lại như vậy. Cái thứ hai là anh muốn nói về cái chất liệu ở đây. Tại vì khi mà tụi anh trong cái ngôi nhà này, khi mà tụi anh mở ra trên nguyên cái không gian này á, tụi anh thấy một cái bề mặt này, một cái texture. Ngày xưa người ta sẽ bết lại cái chất liệu lại với nhau chứ nó không có xây gạch, và trong đó nó có mật mía, nó có cát, nó có một số những chất liệu để người ta bết thành giống như bê tông bây giờ vậy đó. Thì người ta phết lên đây, và ở trong góc độ về thẩm mỹ thì nó là một cái texture rất là đẹp. Cái con tiêu bản là điểu này đó là một cái nghệ thuật về tẩm ướp và nghệ thuật về nhồi bông. Thì cái nghệ thuật này phát triển ở châu Âu đã rất là lâu rồi, nó chỉ mới du nhập vào châu Á gần đây thôi. Thì ở Việt Nam mình mọi người bắt đầu mới chơi tiêu bản. Để mà tạo ra được một con tiêu bản này thì phải có rất là nhiều những cái góc nhìn về nghệ thuật và cả những cái kỹ thuật nữa. Cho nên là đây là giống như một cái điểm nhấn ở trong cái không gian của anh. Ở đây thì nó cũng có nhiều cái đồ vật rất là thú vị. Ví dụ như là cái đèn này. Đây là một cái đèn mổ thời xưa, thì nó hiện tại nó vẫn còn sử dụng được, và anh đặt nó giống như một cái đèn đứng vậy đó. Đây là những cái mảng tường từ xưa đến giờ nó là như vậy, và nó tạo lên được những cái mảng miếng, những cái điểm nhấn, những cái bố cục rất là tự nhiên, và anh lấy nó làm một cái nó hòa chung trong cái không gian này. Cái cuốn menu này á, nó là cái cốt lõi của vấn đề câu chuyện. Anh tạo cho nó một cái cuốn hồ sơ, người ta sẽ có những cái để người ta nghiên cứu về một cái món gì đó. Về cái style thì anh kết hợp giữa cái mà nó vừa có tính đồ họa mà nó vừa có tính thủ công, nó vừa kết hợp những cái phông chữ cổ điển và những cái gì đó mà tụi anh note bằng tay, vẽ bằng tay, thì tất cả cái cảm giác của nó hơi xưa chút xíu. Khi mà kết nối những cái nội dung đó lại á, thì anh nghĩ đến cái từ khóa đó là khoa học cổ điển. Là một người sáng tạo, hẳn ai cũng sợ đi vào lối mòn. Vậy có phải lựa chọn để ra khỏi lối mòn là mở một lối đi khác hay không vậy? Anh thích những cái gì đó mà nó mới, nó ấn tượng và nó có câu chuyện, cho nên là anh chọn cái nghề thiết kế nội thất và đi sâu vào cái mảng F&B và bar, club và nhà hàng. Anh muốn đưa thêm câu chuyện vào cho nó để nó trở nên đặc biệt hơn. Về cái storytelling, nó giúp cho cái không gian của anh nó mang một cái yếu tố kịch tính hơn. Mình hay nghe từ kịch tính ở trong phim ảnh, nhưng mà thực sự là tất cả những cái nghệ thuật nó đều có một cái sự kịch tính ở trong đó hết. Dù mình ăn một cái món ăn, hay là mình uống một cái món nước, hoặc là mình làm một cái không gian mà nó có sự tương phản, nó có sự kịch tính, thì nó luôn luôn có sự thú vị trong đó. Không gian đã đặc biệt, nên khi đến với Apothecary, bạn cũng có thể nhận được những món đồ uống cũng đặc biệt không kém. Cách một món nước được tạo ra tại Apothecary cũng như một tác phẩm sáng tạo có concept vậy đó, được hình thành bởi một team sáng tạo chuyên nghiệp. Để lên một cái concept thì nó là một cái kế hoạch lớn. Trước tiên tụi anh suy nghĩ để tìm ra những cái cách thức cho nó thành một cái cảm hứng, và từ đó tụi anh ngồi lại với nhau để kết nối lại, và mỗi người sẽ phát triển nó sâu vào trong đó để nó có những cái đường link giữa những cái chuyên môn về món nước và cái chuyên môn về nghệ thuật, nó cộng hưởng chung lại với nhau. Về mặt tính chất sáng tạo nó giống nhau, mình làm sáng tạo như thế nào cũng được, mình phải chạm được cái cảm xúc của con người. Nếu mà mình yêu nghề, mình làm nên những cái giá trị nó tốt
tuy nhiên là nó không có thương mại được, như là với anh nó cũng không có giá trị. Anh cảm thấy là anh yêu nghề và anh cũng muốn kiếm tiền từ nó, nên là hai thứ đó nó phải song song với nhau. Tới thời điểm hiện tại thì anh chắc chắn một điều là anh vô cùng yêu nghề, và anh sẽ theo đuổi cái công việc xăm này nó tới một cái lúc nào mà anh không cảm thấy yêu nghề nữa. Sự thử nghiệm đã mang cả hai đến một ngã rẽ mới trên hành trình sáng tạo, mang lại thêm những trải nghiệm mới, những người đồng nghiệp hợp gu, được khách hàng đặt niềm tin, đặc biệt là tình yêu nghề và niềm vui khi làm với nghề. Và còn tuyệt vời hơn khi kiếm được tiền nhờ làm việc mình yêu thích nữa. Vậy thì mong các bạn, cũng như anh An và anh Duy, hãy cùng dám thử nghiệm những điều mình ấp ủ nha.